Một bà giàu có để ý đến một người đàn ông giả làm Hàn Kiều vừa trở về từ Ý. Người này chỉ muốn lừa gạt bà để lấy tài sản. Ai ngờ bà giàu lại chủ động tấn công mạnh mẽ như hổ đói, khiến người đàn ông khó mà chống đỡ. Chỉ cần phục vụ tốt cho tôi sẽ cho anh những gì anh muốn. Anh ta vì muốn đạt được mục đích nên phải liều mình. Người đàn ông tên là Kim In-hee, là kẻ lừa đảo hàng đầu của Hàn Quốc. Thủ đoạn lừa đảo của anh ta vô cùng đa dạng và không có giới hạn. Kim In-hee có thể dùng một viên ngọc trai giả để lừa lấy bất động sản ở Sóc Trăng. Anh ta trước tiên nhét hàng giả vào vỏ sò, giả vờ như vừa vớt được từ biển lên. Sau đó hợp tác với đội quân mạng để thổi phồng trên Internet, khiến hàng giả trở thành báu vật hiếm có. Khi đã xác định được người mua phù hợp, Kim In-hee lại hóa thân thành chuyên gia giám định trang sức, thành công bán viên ngọc trai giả với giá khổng lồ. Có được số vốn khởi đầu này, Kim In-hee biến thành một thương gia giàu có và rảnh rỗi. Anh ta đến phòng tranh mua một bức tranh nghệ thuật đắt tiền. Sau khi lấy bức tranh, anh ta lại hóa thân thành một nghệ sĩ giả, tiếp cận bà giàu có nhưng thiếu tình cảm và thích văn nghệ. Kim In-hee cố tình giả vờ như đang bị bệnh lâu năm, nói dối rằng mình lớn lên trong trại trẻ mồ côi trong bức tranh. Tiếc là tòa nhà cũ đã bị phá hủy. Anh ta chỉ có thể tặng bức tranh đầy kỷ niệm đẹp cho người phụ nữ yêu quý nhất. Bà giàu có nghe xong cảm động vô cùng, không nói gì mà tặng ngay cho Kim In-hee một miếng đất, giúp anh ta xây lại một trại trẻ mồ côi. Hiện tại cảnh sát nhận được tin tức, tên lừa đảo lớn Kim In-hee có khả năng đến đảo Jeju. Ngoài ra còn có một nhân vật khó nhằn tên là Du Linh Phang, cũng sắp đến đảo Jeju. Người này là một tay buôn bột mì hoạt động ở Đài Loan và Hồng Kông. Phong cách hành sự ngang ngược, thủ đoạn tàn nhẫn. Bất cứ ai tranh giành việc làm ăn trên địa bàn của hắn, không chỉ bị tịch thu nhà máy, mà còn khó toàn mạng. Du Linh Phang lần này đến Jeju để mở rộng việc kinh doanh. Cả hành trình đều có một người phụ nữ tên là viện trưởng Yang đi cùng. Bước đầu tiên trong việc mở rộng lãnh thổ là ép mua lại khu chợ địa phương. Ai ngờ gặp phải sự phản kháng dữ dội từ những chủ quán. Đây không chỉ là một cửa hàng, mà là cuộc đời của chúng tôi. Một bà già cảnh báo họ, trước khi tôi nằm xuống quan tài, các người đừng mong lấy được một tấc đất. Tối đó, Du Linh Phang nghỉ tại khách sạn do viện trưởng Yang sắp xếp. Hắn nói thẳng sẽ đưa loại bột mì mới thâm nhập vào thị trường Hàn Quốc. Bề ngoài, viện trưởng Yang tỏ ra bình tĩnh, nhưng nhắc nhở Du Linh Phang cần cẩn thận. Nơi xa lạ luôn tiềm ẩn rủi ro không lường trước, như chiếc camera ẩn trong khung ảnh kia đã quay lại toàn bộ cuộc trò chuyện của họ. Ở phía bên kia, cảnh sát hình sự cho Su Wang, người thích hành động trước nói sau, đã bị điều chuyển từ sở cảnh sát Seoul đến đảo Jeju. Nhịn suốt chặng đường dài, cuối cùng Su Wang bùng nổ, mắng xối xả đám hành khách. Anh ta vừa xuống máy bay, khó khăn lắm mới bắt được taxi, lại gặp ngay tài xế lừa đảo. Tài xế lợi dụng việc Su Wang không quen đường và không hiểu tiếng địa phương, đã cố tình biến chuyến đi chỉ mất 5 phút, thành hành trình dường như đi vòng quanh đảo Jeju. Su Wang vất vả lắm mới đến được sở cảnh sát, phát hiện đồng nghiệp mới đang xem video anh đánh người trên đường phố. Su Wang bị điều xuống đây vì hành vi bạo lực trong khi làm nhiệm vụ. Lúc này, nữ cảnh sát Su Jin tình cờ nhìn thấy Su Wang. Cô nhìn kỹ lại, chẳng phải là người trong video sao? Tổ trưởng Lee liền giới thiệu, đây chính là đồng nghiệp mới của chúng ta. Chết tiệt, tôi không làm nữa, tổ trưởng Lee. Chẳng phải nói là đàn ông Seoul sao? Rõ ràng Su Wang đã phá vỡ ảo tưởng của Su Jin về đàn ông Seoul điển trai. Giờ đây, mối quan hệ đồng nghiệp khó mà cứu vãn. Môi trường ký túc xá cũng khiến Su Wang đau đầu. Anh quyết tâm ra ngoài thuê một căn phòng trọ. Nhưng vì tính nóng nảy và là người ngoại tỉnh, anh bị vài môi giới đuổi thẳng ra ngoài. Cuối cùng, anh phải nhờ Su Jin giúp đỡ. Su Wang nghĩ ít ra cũng phải mời cô ấy ăn bữa cơm. Kết quả, ngay cả 2 bát mì cũng bị chủ quán đối xử khác biệt. Này, chủ quán, làm ăn không thể thế này được. Tô của tôi chỉ có nước, không có thịt. Chủ quán nói thẳng, có gì thì ăn đó. May mà Su Jin làm việc nhanh nhẹn và đáng tin cậy, kịp thời tìm giúp một căn phòng trước khi mặt trời lặn. Mặc dù ông già ở chung phòng không muốn sống cùng người ngoại tỉnh, nhưng chủ nhà đã lên tiếng nên ông ta đành chịu. Và chủ nhà này chính là người bán hàng đã phản kháng Du Linh Phang. Tóm lại, cuối cùng Su Wang cũng giải quyết được chỗ ở và trở thành bạn cùng phòng với ông Man Bok. Từ đó, anh sống cuộc sống phải canh giờ để tắm nước nóng. Điện sẽ bị cắt lúc 9 giờ tối, thậm chí giấy vệ sinh cũng phải quản lý chặt chẽ. Chuyển cảnh, quay lại phía Du Linh Phang. Để đối phó với những chủ quán cứng đầu, hắn trực tiếp cử một nhóm tay sai, ép các chủ quán ký vào hợp đồng bán lại. Viện trưởng Yang sau khi biết chuyện rất tức giận, liền phái người đưa những chủ quán bị thương vào bệnh viện, còn tặng họ một khoản tiền an ủi hậu hĩnh. Chuyện này không phải vì viện trưởng Yang tốt bụng, bà ta chỉ không muốn làm phiền đến cảnh sát mà thôi. Sau đó, viện trưởng Yang mở camera giám sát khách sạn, phát hiện Du Linh Phang không có trong phòng. Lúc này, tên họ Du đang ở một câu lạc bộ tư nhân, còn mời vài quan chức địa phương đến đàm phán.
Hắn vừa ép vừa dụ để khiến những người có mặt giúp hắn mở rộng thị trường bột mì ở đảo Jeju. Viện trưởng Yang vội vàng đến hiện trường, nhưng bị vệ sĩ của Du Linh Phang chặn ngoài cửa. Viện trưởng Yang tức giận trở lại xe. Rất rõ ràng Du Linh Phang muốn bỏ bà lại để tự kiếm tiền. Đúng lúc này, xe báo hiệu cảnh báo. Viện trưởng Yang xuống xe kiểm tra thì thấy lốp bị xì. Xin lỗi vì làm phiền. Có cần tôi giúp không? Kim In Hee lại hóa thành một quý ông lịch lãm, rất ga lăng đưa viện trưởng Yang về nhà. Trên đường, anh ta khoe chiếc đồng hồ hàng hiệu trên tay. Viện trưởng Yang thấy anh ta nói chuyện tao nhã, gu thẩm mỹ lại tốt, trong lòng không khỏi rung động. Xe nhanh chóng đến nhà viện trưởng Yang. Kim In Hee bất ngờ rút ngắn khoảng cách, tự tay giúp viện trưởng Yang tháo dây an toàn, rồi khen ngợi rằng mùi nước hoa Chanel số 5 rất hợp với bà. Làm xong, anh ta lái xe đi mà không chút lưu luyến, hành động đúng mực, kiểm soát hoàn hảo. Viện trưởng Yang thì vui sướng khôn xiết, liền lên mạng tìm kiếm về Raymond, phát hiện người này là một ông trùm trang sức nổi tiếng. Tất nhiên, trang web này đều do Kim In Hee chuẩn bị sẵn. Ở phía khác, Du Linh Phang trở lại khách sạn, người trước đó chịu trách nhiệm thuyết phục các chủ quán ký hợp đồng, bất ngờ vội vã chạy đến. Anh ta hy vọng Du Linh Phang cho mình thêm chút thời gian, đừng dùng bạo lực ép mọi người ký hợp đồng nữa. Không ngờ lời này lại chọc giận Du Linh Phang, chỉ là một ngư dân nhỏ bé, cũng dám đến đây chỉ trỏ hắn. Mấy đứa người Hàn này làm việc chẳng ra hồn, nhưng nói thì lại rất giỏi. Hôm nay là cuối tuần đầu tiên của Su Wang ở đảo Jeju. Cậu ấy khó khăn lắm mới có một giấc ngủ trưa, nhưng chú Man Bốc lại lấy máy hút bụi dọn dẹp, y hệt như mẹ vào kỳ nghỉ hè. Sáng sớm 6 giờ đã dậy để lau dọn nhà cửa. Su Wang chẳng thể nào ngủ thêm được nữa. Cậu đi dạo trên đường thì tình cờ gặp bà chủ nhà, thế là liền hỏi bà, ở gần đây có chỗ nào yên tĩnh không? Bà chủ nghe vậy liền bảo Su Wang lên xe trước. Trên đường, hai người nói chuyện về cuộc sống ở đảo Jeju. Su Wang cảm thấy thời tiết ở đây thay đổi thất thường, giá cả đắt đỏ. Hơn nữa, dân địa phương còn đoàn kết lại bài xích người ngoài. Cậu chỉ muốn sớm trở lại Seoul. Bà chủ giải thích rằng vì cậu chưa hòa nhập được ở đây thôi. Khi thời gian lâu hơn, cậu sẽ cảm nhận được tấm lòng người Jeju còn đẹp hơn cả cảnh sắc nơi đây. Nói chuyện một lúc thì họ đến một khoảng đất trống. Đây là mảnh đất mà cha của bà chủ để lại. Trước đây là một trại nuôi ngựa, bây giờ thì bỏ không ai quản lý. Su Wang nghe vậy có phần bối rối. Cậu từng nghe tài xế taxi nói, gần đây có nhiều người Trung Quốc đến đây mua đất, khiến giá nhà đất ở đảo Jeju tăng lên đáng kể. Su Wang thắc mắc sao bà chủ không bán mảnh đất này đi, chắc chắn có thể kiếm được kha khá tiền. Nhưng bà chủ lại sinh ra và lớn lên ở Jeju, chỉ muốn bảo vệ cảnh sắc thiên nhiên nơi này thôi. Không lâu sau, hai người bước vào phòng quản lý của trại nuôi ngựa. Tuy gọi là phòng quản lý, nhưng thực ra đây là một căn biệt thự nhỏ ở vùng quê. Su Wang còn chưa kịp nghỉ ngơi, thì bên phía cảnh sát đột nhiên triệu tập cuộc họp khẩn cấp, nói rằng họ đã phát hiện thông tin Kim In Hee đã vào đảo Jeju. Cảnh sát lập tức tiến hành điều tra từ thông tin ở sân bay. Su Wang còn cẩn thận nhờ Su Jin kiểm tra, xem gần đây có báo cáo nào về việc trộm cắp xe sang không. Quả thật sau khi tra cứu đã phát hiện ra nghi vấn. Ở khu Lo Dinh Đông có một chiếc xe sang bị trộm, nhưng đến 7 giờ sáng hôm sau xe đã được trả lại chỗ cũ. Su Wang lần theo manh mối, phát hiện ra một tay sai của Kim In Hee. Cậu đã đuổi theo hắn suốt 2 dặm trong vườn cam, cuối cùng đẩy nghi phạm vào vòng vây của Su Jin. Tên này tên là Wang. Những lần hắn làm việc với Kim In Hee chỉ là liên lạc một chiều và làm theo chỉ thị. Hắn cũng không biết rõ kế hoạch cụ thể của Kim In Hee, nhưng lần này lại có điều rất đặc biệt. Thật ra Kim In Hee đã lén vào đảo Jeju từ hơn 1 năm trước, nhưng suốt thời gian đó hoàn toàn không để lộ tung tích. Chỉ gần đây hắn mới bắt đầu giả dạng thành doanh nhân kim cương và dần dần hoạt động. Vài tháng trước, Kim In Hee từng tìm đến Wang, đặt làm một chiếc mặt nạ da người kiểu ông già. Không biết hắn đang tính làm gì. Cùng lúc đó, Kim In Hee giả dạng Raymond, theo chân viện trưởng Yang vào căn hộ cao cấp. Hắn biết người phụ nữ này muốn kéo Du Linh Phang đầu tư, nhưng bên kia lại gặp khó khăn trong việc thu mua khu chợ, định cho viện trưởng Yang leo cây. Kim In Hee dùng lời ngon ngọt và bán rẻ nhan sắc, dễ dàng moi được việc viện trưởng Yang nắm thóp Du Linh Phang. Chuyển cảnh, bà chủ nhà vừa đến khu chợ đã phát hiện có rất nhiều tiểu thương dọn cửa hàng rồi rời đảo Jeju ngay trong đêm. Việc này khiến mọi người lo lắng. Ai cũng sợ rằng nếu người khác bỏ đi thì việc kinh doanh ở chợ sẽ không tiếp tục được. Cuối cùng khu chợ cũng không bán được với giá tốt. May mà trong lúc đó, bà chủ nhà và Man Bốc vẫn còn ở đây. Hai người động viên mọi người bằng tình cảm và lý lẽ, kéo mọi người lại với nhau một lần nữa, thuyết phục mọi người cùng bảo vệ khu chợ. Họ không định ngồi yên chờ chết nữa. Vì vậy, dưới sự dẫn dắt của bà chủ nhà, họ trước cửa chính quyền để phản đối. Tên đàn em đầu chọc của Du Linh Phang nhìn thấy hết mọi thứ. Tối hôm đó, sau một ngày bận rộn, Su Wang về nhà tắm. Cậu định vứt quần áo bẩn vào máy giặt
thì phát hiện quần áo của chú Man Bốc vẫn chưa lấy ra. Su Wang kéo ra xem thì bất ngờ thấy ông già này mặc đồ lót CK. Cùng lúc đó, bà chủ nhà đang tổ chức cuộc biểu tình vào ngày mai. Họ còn liên lạc với đài truyền hình và các YouTuber. Lần này chắc chắn sẽ bảo vệ được cửa hàng. Ai ngờ vừa dứt lời, gã chọc sát thủ xuất hiện. Lúc này, chú Man Bốc đi ngang qua thấy có gì đó không ổn. Tại sao bà chủ nhà lại tắt đèn sớm như vậy? Ông vội vàng vào nhà kiểm tra và bắt gặp gã chọc đang bóp cổ bà chủ nhà. Hai người giằng co, mặt nạ của chú Man Bốc rơi xuống. Đúng vậy, ông chính là Kim In Hee giả dạng. Bà chủ nhà đứng bên cạnh ho không ngừng. Kim In Hee nhìn thấy liền nổi giận, không nói một lời, lao thẳng vào gã chọc, nhưng lại bị đối phương rạch vào bắp chân. Kim In Hee mặc kệ vết thương, lao lên tiếp tục đánh nhau. Trong khi đó, gã chọc luôn tìm cơ hội tấn công bà chủ nhà, nhưng Kim In Hee bám quá sát. Gã chọc cố gắng một lần cuối nhưng đành phải bỏ chạy. Kim In Hee quay lại nhìn, phát hiện trên người bà chủ nhà cắm một con dao găm. Anh ta ôm bà chủ nhà và khóc ngay tại chỗ. Hơn nữa, bà chủ nhà cũng nhận ra Kim In Hee, có vẻ hai người là người quen. Chưa kịp rút điện thoại gọi xe cấp cứu, bà chủ nhà đã trút hơi thở cuối cùng. Hàng xóm gần đó nghe thấy tiếng chạy đến, còn tưởng rằng Kim In Hee là kẻ giết người. Anh ta không thể giải thích gì, chỉ đành kéo chân bị thương bỏ đi. Vậy rốt cuộc Kim In Hee và bà chủ nhà có mối quan hệ gì? Câu chuyện trở về vài năm trước ở cô nhi viện. Khi đó bà chủ nhà thường đến làm tình nguyện viên, giúp tổ chức tiệc sinh nhật cho các em nhỏ ở đây. Một ngày nọ, bà phát hiện Kim In Hee ngồi một mình bên ngoài, khuôn mặt buồn rầu. Thì ra cậu bé nghĩ rằng ngày sinh nhật của mình chính là ngày vào cô nhi viện, không có lý do gì để ăn mừng. Bà chủ nhà nói với cậu rằng không nên nghĩ như vậy. Sau khi vào cô nhi viện, chẳng phải con đã có cả một gia đình mới sao? Ngày này tất nhiên đáng được ăn mừng. Bà còn hứa với Kim In Hee rằng mỗi năm sinh nhật bà sẽ đến, nấu món canh rong biển mà In Hee thích nhất. Bà chủ nhà đóng vai trò như một người mẹ đối với cậu. Kim In Hee quyết tâm sẽ không tha cho Du Linh Phang. Mặt khác, cảnh sát nhận được tin báo liền nhanh chóng đến hiện trường. Su Wang nhìn thấy chiếc mặt nạ rơi trên đất, lập tức nhận ra chú Man Bốc chính là hung thủ. Anh ta vội vàng chạy về nhà trọ kiểm tra, phát hiện phía sau tủ quần áo có một cánh cửa bí mật. Bên trong đúng là có nhiều giấy tờ giả và điện thoại dự phòng. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi đã có 2 mạng người chết. Viện trưởng Yang vội vàng đi tìm Du Linh Phang, nói ông ta dừng lại, đừng gây chú ý cho cảnh sát. Không ngờ đối phương lại tát thẳng vào mặt viện trưởng Yang, còn nói tôi đã nâng cô lên vị trí này, chẳng lẽ chút việc dọn dẹp này cô cũng không lo liệu được sao? Cảnh sát đã tìm kiếm suốt một ngày một đêm, nhưng vẫn không phát hiện tung tích của Kim In Hee. Tại hiện trường ngoài chiếc mặt nạ còn có một chiếc điện thoại, nhưng trong đó không có bất kỳ thông tin hữu ích nào. Su Wang cầm chiếc điện thoại hỏng kiểm tra cả ngày, đột nhiên phát hiện Bluetooth của nó từng kết nối với hệ thống âm thanh của phòng quản lý ở trường đua. Su Wang không nói hai lời, lập tức đến hiện trường. Kim In Hee quả nhiên đang ở đó băng bó vết thương. Anh ta bất ngờ tung cú đá hạ gục Kim In Hee, rồi đè Kim In Hee xuống và đánh tới tấp, hỏi tại sao lại ra tay với bà chủ nhà. Nói xong, Su Wang siết cổ khiến Kim In Hee ngất đi, sau đó trói anh ta vào ghế để tra hỏi. Qua cuộc nói chuyện tiếp theo, có thể biết rằng 2 năm trước, Kim In Hee sang Trung Quốc để lừa đảo. Tình cờ nghe về nhân vật viện trưởng Yang, cô ta trong bệnh viện thẩm mỹ ở Hàn Quốc, lén bán thuốc giảm đau trái phép cho khách hàng VIP. Cuối cùng bị tố cáo và bị thu hồi giấy phép hành nghề. Cô ta phải trốn sang Trung Quốc một thời gian. Tại đó, cô gặp gỡ tên trùm băng đảng Trung Quốc Du Linh Phang. Hai người hợp tác kiếm tiền ở Hồng Kông và Đài Loan, sau đó chuyển mục tiêu sang thị trường đảo Jeju. Viện trưởng Yang đến đây trước 1 năm để sắp xếp mọi việc, chuẩn bị mở một khu y tế mới, dùng để làm trung tâm phân phối bột mì. Thế nhưng khu chợ thương mại nơi bà chủ nhà ở lại nằm trong quy hoạch của khu vực này. Kim In Hee sợ bà cụ gặp rắc rối, vì vậy anh ta đã giả làm chú Man Bốc để thuê nhà của bà. Ai ngờ Du Linh Phang lại tàn nhẫn đến mức phái sát thủ đến. Su Wang tất nhiên không dễ tin lời một kẻ lừa đảo, nhưng anh cũng không nhận ra kẻ lừa đảo này xảo quyệt đến mức nào. Trong lúc nói chuyện, Kim In Hee đã tự cởi được dây trói. Anh ta bất ngờ đứng dậy và làm Su Wang ngất xỉu bằng điện. Sau đó trói Su Wang vào ghế và từ từ giải thích. Kim In Hee gọi ông chủ quán mì đến. Người này đã mang ra bức ảnh chụp chung ở trại trẻ mồ côi năm đó và chỉ ra Kim In Hee trong ảnh. Thì ra ông chủ quán mì cũng là một đứa trẻ ở trại trẻ mồ côi. Ông ta cam đoan với Su Wang rằng Kim In Hee sẽ không hại bà chủ nhà. Hai người thuyết phục Su Wang trong một thời gian dài. Cuối cùng Su Wang tạm tin rằng cái chết của bà chủ nhà là do Du Linh Phang gây ra. Nhưng chỉ với vài người bọn họ thì làm sao có thể lật đổ được trùm băng đảng? Dựa vào lực lượng cảnh sát chắc chắn là không được, vì những người cấp trên đã bị Du Linh Phang mua chuộc từ lâu. Cuối cùng Su Wang chỉ có thể tìm đội trưởng Lee và Su Jin, hai người mà anh ta tin tưởng để gặp Kim In Hee. Trong khi đó, viện trưởng Yang cũng không ngồi yên chờ chết.
Bà ta có trong tay video ghi lại cảnh Du Linh Phang sử dụng bột mì trái phép và muốn hợp tác với một số cổ đông để giành lại quyền kiểm soát. Cảnh chuyển về phía nhân vật chính, Kim In Hee đã nghĩ ra một kế hoạch chi tiết để tìm bằng chứng về việc Du Linh Phang câu kết với các quan chức chính phủ. Họ đã gắn camera vào người phục vụ trong câu lạc bộ. Cùng lúc đó, Kim In Hee tiếp tục giả làm Raymond, tiếp cận viện trưởng Yang và thay thế Du Linh Phang trở thành nhà đầu tư mới của bà ta. Sau đó, anh chờ đến khi viện trưởng Yang gửi tiền đặt cọc, ghi lại vị trí của kết sắt. Bên trong chắc chắn có video tài liệu đen của Du Linh Phang. Đợi khi mọi thứ sẵn sàng, Su Wang đặc biệt sắp xếp một vài cư dân trên đảo gây rối ở bệnh viện thẩm mỹ của viện trưởng Yang. Càng gây rối lớn càng tốt, Su Jin sẽ tìm cơ hội xuất hiện nổi bật, giả vờ như đang đến để hòa giải dân sự. Cảnh sát đến nhanh quá. Đúng lúc tôi định đến tiêm Botox, trong khi Su Jin giữ chân viện trưởng Yang, trưởng nhóm Lý sẽ nhân cơ hội cắt hệ thống camera giám sát bệnh viện. Kim In Hee và Su Wang nhanh chóng bám dây thừng, leo vào văn phòng của viện trưởng Yang. Kim In Hee tập trung mở khóa mật mã. Ai ngờ bên trong không có bất kỳ tài liệu nào về Du Linh Phang. Su Wang vội vàng gọi điện cho Su Jin. Viện trưởng Yang nhạy bén phát hiện nữ cảnh sát này có gì đó không đúng, liền lập tức mở camera giám sát bí mật trong văn phòng. Quả nhiên thấy hai người mặc đồ đen. Bà ta hỏi thẳng Su Jin đang tìm gì. Chúng tôi đang tìm chứng cứ phạm tội của Du Linh Phang. Viện trưởng Yang nói muốn cái đó sao không nói sớm, suýt nữa khiến chuyện đơn giản trở nên phức tạp. Viện trưởng Yang đã sớm có ý định loại bỏ Du Linh Phang. Bà ta đồng ý cung cấp chứng cứ, nhưng với điều kiện cảnh sát phải làm ngơ với việc kinh doanh của bệnh viện thẩm mỹ. Su Jin ban đầu giả vờ đồng ý với điều kiện của bà ta. Sau khi biết chứng cứ nằm trong chiếc máy tính bảng, cô ấy liền trở mặt và còng tay viện trưởng Yang. Kim In Hee bên đó biết được chứng cứ đã trong tay, chuẩn bị rời khỏi bệnh viện, nhưng lại bị tay chân của Du Linh Phang chặn ở hành lang. Thằng đầu chọc, kẻ đã giết bà chủ nhà đang đứng ở cuối hàng. Ngay sau đó, Du Linh Phang cũng xuất hiện. Một trận đại chiến sắp bùng nổ. Hai người họ hợp lực hạ gục kẻ mặc áo hoa đứng đầu. Lũ tay chân lập tức xông vào. Hai người như máy ủi, nơi họ đi qua không còn gì tồn tại. Đám lính tép diêu này hoàn toàn không phải đối thủ. Thấy vậy, thằng đầu chọc rút dao nhập cuộc. Kim In Hee tiến tới ngăn hắn lại, bảo Su Wang mau chóng bắt Du Linh Phang. Nghe vậy, Su Wang lấy trộm một chiếc xe màu hồng đuổi theo. Trong khi đó, thằng đầu chọc chính thức đánh nhau với Kim In Hee. Thằng đầu chọc trông giống như thiếu melanin, nhìn là biết không phải người bình thường. Đánh nhau với kẻ không bình thường luôn rất dữ dội. Kim In Hee gần như không có cơ hội phản công, nhưng người thông minh khi đánh nhau sẽ biết dùng đầu. In Hee nâng cấp trang bị cho mình. Anh tận dụng cơ hội và đánh cho thằng đầu chọc không biết phương hướng. Nhưng In Hee cũng là người có lòng tự trọng. Anh nhanh chóng vứt bỏ hai chiếc băng cổ tay, dùng tay không túm lấy thằng đầu chọc và vật ngã hắn. Không ngờ đám tay chân kia lại đứng dậy. Anh đếm số người rồi chuẩn bị hành động. Lúc nguy cấp, Su Jin xuất hiện với một khẩu súng. Đám tay chân thấy vậy không dám manh động. Máy quay chuyển sang phía Su Wang. Anh đang đuổi theo Du Linh Phang đến bến tàu. Du Linh Phang đã lên du thuyền và khởi hành. Hắn ta còn để lại một nữ vệ sĩ cản đường. Sự thật chứng minh rằng khi đánh nhau, không nên chờ đợi quá lâu. Su Wang cưỡi lên chiếc cano để đuổi theo Du Linh Phang. Anh tăng tốc, nhảy lên và trèo lên du thuyền. Du Linh Phang thấy vậy liền cầm mái chèo đánh nhau với Su Wang. Hai người đánh nhau kịch liệt trên bong tàu, không ai chịu nhượng bộ. Cuối cùng Du Linh Phang thậm chí dùng cả răng mới thoát được sự kiềm chế của Su Wang. Hắn chạy vào khoang tàu lấy ra một xấp tiền, muốn mua chuộc viên cảnh sát trẻ này, nhưng không ngờ Su Wang liền đấm thẳng vào mặt hắn. Tên nghiện này vẫn chưa từ bỏ, lại muốn dùng bột mì để hối lộ cảnh sát, khiến Su Wang tức đến mất bình tĩnh, lại một lần nữa sử dụng bạo lực bắt giữ Du Linh Phang. Ở bên kia, Su Jin đang đấu trí với viện trưởng Yang. Cuối cùng Su Jin đã mở khóa nhận diện khuôn mặt, thành công lấy được chứng cứ phạm tội. Còn về Kim In Hee, mặc dù cũng bị bắt vì lừa đảo, nhưng Wang đột nhiên lái xe qua, chỉ vào khung ảnh ở ghế sau. Không lâu sau, bà chủ nhà thành công xuất viện. Hóa ra lúc đó bà chỉ bị ngất tạm thời. Sau khi được cấp cứu, bà đã thoát chết. Về phần Du Linh Phang, hắn đang tức giận với luật sư vì bức tranh treo tường của hắn đã biến mất. Trên đó toàn là tiền giấy lỗi in, giá trị lên tới 200 tỷ won Hàn Quốc. Vậy bức tranh treo tường đã đi đâu? 10 tháng sau, Kim In Hee được thả sớm nhờ cải tạo tốt, còn Wang đã bán bức tranh đó. Mặc dù Kim In Hee đến đảo Jeju ban đầu là để giúp bà chủ nhà, nhưng anh ta là một kẻ lừa đảo, không có lợi ích thì anh ta sẽ không can dự. Anh ta đã nhắm tới bức tranh đó từ lâu rồi. Bộ phim kết thúc tại đây. Chú Park Sung Uông đảm nhận vai chính, cùng với dàn diễn viên quen mặt như Yoon Kyung Ho, Kim Wang Kyu. Diễn xuất của mọi người không có gì để chê trách, vì kiểu kịch bản này không đòi hỏi diễn xuất cao siêu.
Tiếng Quảng Đông đầy mùi kim chi nghe nhức cả đầu. Những câu thoại lỗi thời, cảnh đánh đấm không đủ mạnh và trò cười đã tạo nên một bộ phim thương mại kiểu Hàn đầy dập khuôn. Và tôi là Mr. 7, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.